Chào các bạn, chị đến từ Học Văn Chị Hiên. Trong số radio lần này, mời các bạn cùng lắng nghe văn bản lời tiễn dặn, trích tiễn dặn người yêu. Bài thơ Tôi Yêu Em, tác giả Alexander Pushkin. Bài thơ Sóng, nhà thơ Xuân Quỳnh. Văn bản Nỗi Niềm Tương Tư của tác giả Vũ Quốc Trân nằm ở bài 1, Thơ và Chuyện Thơ thuộc sách giáo khoa lớp 11 Bộ Cánh Diều. Lời tiễn dặn, trích tiễn dặn người yêu. Anh yêu em, lẽ tiễn đưa em đến tận nhà chồng, nhưng chim chích trên cao lượn vòng gọi anh quay lại, anh quay lại. Chim nhạn dưới thấp bay quanh nhủ anh quay đi, anh quay đi. Chào chốn rừng xanh nơi thường lui tới, nước đập bè chìm, sóng xô bè vỡ. Bè chìm trôi ba suối mất rồi, đôi ta yêu nhau chưa trọn một ngày, chưa đầy một khắc, cũng không mua lẽ đâu được giữ liền tay. Chỉ cá liền với nước, chỉ lúa liền với ruộng. Tiễn đưa em, thôi anh quay lại, em ơi. Em yêu bèn nói, đừng vội anh, đừng vội. Sao khun lú trên trời còn đợi, áo mây kia vương vấn còn chờ. Đôi ta xa nhau rằng giặc nỗi niềm tưởng nhớ. Mưa sắp rơi ào đồng cỏ, đừng bỏ em chơi trọi giữa rừng. Đừng bỏ em giữa dòng thác trào dâng, thác trào dâng, ngang dòng củi vướng. Gặp nhau đây thoát bỗng chia lìa, đôi ta yêu nhau đợi đến tháng năm lau nở, đợi mùa nước đỏ cá về, đợi chim tăng ló hót gọi hè. Không lấy được nhau mùa hạ, ta sẽ lấy nhau mùa đông. Không lấy được nhau thời trẻ, ta sẽ lấy nhau khi hóa bụi về già. Người xui con trai xuống đòn, chồng lòng rộng không nỡ. Dạ bao dông còn thương, con không đánh, bố bỏ cơm không dậy. Chồng em điền trợn mắt ra tay, cơ khổ thân em bụi lấm chôn vùi. Anh ngỡ tưởng em mạc vui quên dậy. Dậy đi em, dậy đi em, dậy rũ áo kẻo bọ, dậy phối áo kẻo lấm. Đầu bù anh trải cho, tóc rối đưa anh búi hộ. Anh chặt tre để đốt gióng đầu làng, chặt tre dày anh hun gióng giữa. Lam uống thuốc này em uống khỏi đau, tơ rối đôi ta cùng gỡ. Tơ vò ta vút lại quay cuồng, quay lại cuồng gỗ tốt cán thuôn. Về với người ta thương tỏa cũ, chết ba năm hình còn treo đó. Chết thành sông vũng nước uống mát lòng, chết thành đất mọc dây trầu xanh thắm. Chết thành bèo ta trôi nổi ao chung, chết thành muôi ta múc xuống cùng bát. Chết thành hồn chung một mái song song. Hỡi gốc dưa yêu mọc ngoài cồn cát, nước ngập gốc đáng lụi đừng lụi, nước gập rễ đáng bành đừng bành. Đôi ta yêu nhau tính lũ ủa mật nồng, lời đã trao thương không lạc mất. Như bán trâu ngoài chợ, như thu lúa muôn bông, lòng ta thương nhau trong lớp nghìn trùng. Bền chắc như vàng như đá, yêu nhau yêu trọn đời gỗ cứng, yêu nhau yêu trọn kiếp đến già. Ta yêu nhau tàn đời gió không dung chuyển, người xiểm xui không ngoảnh không nghe. Bài thơ Tôi Yêu Em, tác giả Alexander Pushkin. Tôi yêu em, đến nay chừng có thể, ngọn lửa tình chưa hẳn đã tàn phai. Nhưng không để em bận lòng thêm nữa, hay hồn em phải gợn bóng u hoài. Tôi yêu em âm thầm không hy vọng, lúc rụt rè khi hập hực lòng ghen. Tôi yêu em, yêu chân thành đầm thắm, cầu em tìm được người tình như tôi đã yêu em. Bài thơ Sóng, nhà thơ Xuân Quỳnh. Dữ dội và dịu êm, ồn ào và lặng lẽ, sông không hiểu nổi mình, sóng tìm ra tận bể. Ôi con sóng ngày xưa và ngày sau vẫn thế, nỗi khát vọng tình yêu bồi hồi trong ngực trẻ. Trước muôn trùng sóng bể, em nghĩ về anh, em nghĩ về biển lớn, từ nơi nào sóng lên. Sóng bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu, em cũng không biết nữa. Khi nào ta yêu nhau, con sóng dưới lòng sâu, con sóng trên mặt nước. Ôi con sóng nhớ bờ, ngày đêm không ngủ được. Lòng em nhớ đến anh, cả trong mơ còn thức. Dẫu xuôi về phương Bắc, dẫu ngược về phương Nam, nơi nào em cũng nghĩ, hướng về anh một phương. Ở ngoài kia đại dương, trăm nghìn con sóng đó, con nào chẳng tới bờ, dù muôn vời cách trở. Cuộc đời tuy dài thế, năm tháng vẫn đi qua, như biển kia dẫu rộng, mây vẫn bay về xa. Làm sao được tan ra thành trăm con sóng nhỏ, giữa biển lớn tình yêu để ngàn năm còn vỗ. Nỗi niềm tương tư, Vũ Quốc Trân. Lần trăng ngơ ngẩn ra về,
đèn thông khêu cạn giấc hòe chưa nên, nỗi nàng canh cánh nào quên, vẫn còn quanh quật người tiên khéo là, bướm kia vương lấy sầu hoa, đoạn tương tư ấy nghĩ mà buồn tênh, có khi gảy khúc đàn tranh, nước non ngao ngán gia tình hòa nhân, cầu hoàng tay lựa nên vần, tương như lòng ấy văn quân lòng nào, có khi chúc chén rượu đào, tiệc mời chưa cạn ngọc dao đã đầy, hơi men không nhấp mà say, như sông mùi nhớ lại gây giọng tình, có khi ngồi suốt năm canh, mõ quyên điệp nguyệt chuông kình nện xương, lặng nghe những tiếng đoạn trường, lửa tình dễ đốt sóng tương khôn hàn, có đêm ngắm bóng trăng tàn, tiếng chim hót sớm chập nhàn bay khuya, ngổn ngang cảnh nọ tình kia, nỗi riêng riêng biết dã dè với ai, vui xuân chung cảnh một trời, sầu xuân riêng nặng một người tương tư. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, hẹn gặp các bạn trong những số radio tiếp theo.